Bó hoa tặng mẹ như này đã xuất sắc chưa mọi người? Bật cái đèn lên là thấy lung linh hẳn. Nhất là mọi người tắt đèn sáng ở trong phòng đi thì bó hoa sẽ còn đẹp hơn nữa. Bây giờ là chọn màu mà mẹ của mình thích rồi làm hoa để tặng mẹ thôi nào. Đầu tiên thì vẫn là gấp sao. Gấp hết một tập giấy 540 tờ bạn sẽ được 540 ngôi sao. Gấp xong chỗ này là cũng sẽ rèn luyện luôn được cái sự kiên trì nha mọi người. Như vậy là gấp sao sẽ rất có lợi, vừa rèn luyện được sự kiên trì, xong rồi sau khi mà rèn luyện xong thì mình sẽ có thành phẩm rất là xinh luôn. Sao này thì ngoài làm bó hoa, mọi người có thể để trong hũ thủy tinh hoặc trong hộp quà, đều rất là hợp lý đó nha. Như mình đã nói, gấp sao thì mọi người chỉ cần có một lưu ý duy nhất là mình gấp chặt tay một chút. Khi gấp chặt tay thì cái phần giấy sẽ cứng cáp. Đến đoạn mình làm phồng như thế này thì ngôi sao của mình nó sẽ không bị hỏng, mà làm đến đâu nó phồng đến đấy luôn, rất là xinh nha. Mà các ngôi sao cũng đều nhau, nhìn nó cân đối. Tiếp theo là gắn cành cho các ngôi sao. Mỗi một cành kẽm sẽ tương ứng với một ngôi sao. Mọi người dự kiến làm bó hoa to hay nhỏ thì mình sẽ chuẩn bị số cành kẽm và số ngôi sao cho phù hợp nha. Với những bó hoa mà khoảng tầm từ 300 đến 600 sao thì mình vẫn sẽ dùng những cành dài 30cm. Còn những bó hoa mà dưới 300 sao thì mình sẽ sử dụng cành ngắn hơn. Còn nếu như mà trên 600 sao thì lại cần sử dụng cành dài hơn. Như vậy thì bó hoa của mình mới xòe ra, mới xinh được. Bó hoa sao này mình gắn chữ, vì thế số sao dùng để ghép chữ thì mình sẽ không gắn cành. Xếp trước ra để được chữ mà mình muốn, số còn lại thì mình sẽ gắn cành vào nha. Mình dùng màu đậm nhất để gắn chữ và màu nhạt nhất để làm nền. Mọi người sẽ lựa xem là cái chữ của mình dài hay ngắn để mình chuẩn bị phần nền cho phù hợp nha. Màu trắng ở đây thì mình sẽ bó thành hình bầu dục, như vậy thì mới đủ xếp hết cái dòng chữ của mình. Vì phần sao để gắn chữ mình không gắn cành, thế nên mình sẽ dùng keo để dán chữ lên. Như này làm khá dễ nha. Đợt trước mình cũng có làm một bó ghép chữ như này màu đỏ, nhưng mà tất cả sao là mình gắn cành vào, thì xếp kiểu đấy nó sẽ cầu kỳ hơn một chút. Còn bây giờ gắn chữ bằng keo như thế này thì sẽ dễ hơn rất là nhiều. Mọi người có thể tham khảo cả hai kiểu, sau đó thì chọn kiểu mà mình cảm thấy ưng ý và mình dễ làm để mọi người làm theo nha. Dán chữ như này có một cái lợi nữa, đó là keo sữa thì hơi lâu khô. Vì thế khi mà mình vừa gắn xong ấy, nếu mình cảm thấy cái vị trí của ngôi sao mà mình gắn chữ như thế nó chưa phù hợp thì mình có thể di chuyển ngôi sao để điều chỉnh cho phù hợp được nha. Như này rất là hay luôn. Còn nếu mà mọi người dùng keo nến để gắn chữ ấy, thì mọi người phải chắc chắn là mọi người gắn một phát được luôn. Vì sau khi mà dùng keo nến gắn rồi mình sẽ không di chuyển được vị trí nữa. Còn keo sữa thì thoải mái nha. Keo sữa còn phải đợi một xíu thì nó mới khô cơ. Tiếp theo là xếp hết chỗ sao còn lại. Mình sẽ xếp từ màu nhạt ra dần phía ngoài là đậm dần lên. Bắt đầu từ màu hồng là mình sẽ xếp cao thấp hơi xen kẽ một chút. Mọi người có thể xếp tất cả sao bằng nhau, hoặc là bắt đầu từ cái phần màu hồng ấy trở ra, mình sẽ xếp cao thấp hơi xen kẽ một chút. Xếp hết lại rồi mình cố định băng dính thật chắc. Ở đây là mình có quấn thêm một ít xốp nổ, đó chính là cái dây chống xốc ấy, để quấn thêm phần bên dưới, phía dưới tay cầm, để cho cái phần dưới nó to lên một chút. Thì khi mình làm bó hoa mình cũng sẽ cảm thấy nó cân đối hơn. Hơn nữa khi bọc lại như thế này thì phần cành kẽm phía bên dưới mọi người cầm bó hoa thoải mái, cũng không sợ là cái phần cành kẽm này nó cọ vào tay. Một bó hoa tầm 520 sao như này thì mình vẫn sẽ dùng 2 tờ mếch và 5 tờ giấy gói màu. Ở đây tất cả giấy mếch mình sẽ đều gấp theo kiểu như này thôi. Và cả 5 tờ giấy gói màu nữa thì 4 tờ sẽ gấp theo kiểu như này. Tức là mình sẽ làm cái kiểu rất là đơn giản thôi. Bó tròn, gấp giấy khá đơn giản, nhưng mà lên thành phẩm thì vẫn sẽ khá là xinh nha. Mọi người có thể bó theo kiểu như thế này. Còn nếu như mình muốn gấp giấy kiểu khác để lớp giấy nó bồng bềnh hơn thì có thể xem thêm các video gói hoa khác của mình nha. Mình có gói khá là nhiều kiểu, nhưng mà đa số các kiểu đều dễ cả. Thế nên là mọi người cứ yên tâm là mọi người cứ xem đi rồi mọi người sẽ làm được nha. Chỉ cần chọn cái nào mà mình cảm thấy phù hợp với bó hoa của mình thôi. Cái giấy mếch trắng nó sẽ phù hợp với tất cả các màu.
Thế nên là mọi người cứ dùng cái mách trắng này đi, kết hợp với màu nào cũng xinh cả. Và như bó hoa này của mình thì chỉ cần 2 tờ mách trắng như thế này là mình đã bó được một lớp ở phía bên trong. Nếu như mọi người muốn cái phần lớp giấy lót này nó dày hơn nữa, nó nhiều hơn, thì mọi người có thể tăng số lượng giấy mách lên nha. Còn mình thấy một lượt như này là khá là ổn rồi. Thế nên là cuốn 2 tờ này xong rồi thì mình sẽ gói tiếp bằng giấy màu. Cứ mỗi một tờ giấy, mọi người cứ xếp làm sao để mọi người cảm thấy chiều cao của giấy so với hoa phù hợp. Nếu như chưa được thì mình cứ điều chỉnh đi, thật là phù hợp, thật là ưng ý. Xong rồi thì mình hãng quấn băng dính để cố định lại. Cứ mỗi một tờ giấy gói là mình sẽ quấn băng dính để cố định luôn. Tiếp theo sẽ là đến giấy màu. Giấy màu thì khổ giấy của tờ giấy màu nó sẽ to hơn khổ của tờ giấy mách một chút. Và mình sẽ gấp 4 tờ như thế này luôn. Gấp xong thì mình sẽ dùng băng dính để cố định lại. Gấp 4 tờ xong rồi thì mình mới gói lại nha. Khi mà gấp giấy để bó hoa kiểu này thì cái phần giấy gói nó sẽ không quá là bồng bềnh, nó không quá phồng đâu nha. Thế nên là mọi người cứ lựa xem là mình muốn gói kiểu gì. Hoặc là có nhiều bạn muốn gói kiểu cái phần giấy gói như thế này, nhưng mà cái lớp giấy gói nó phải nhiều, thì mọi người có thể tăng số lượng giấy gói lên. Còn ở đây mình cảm thấy bó tròn kiểu này và 5 tờ là phù hợp rồi. Thế nên là mình sẽ dừng lại ở 5 tờ như thế này thôi. Bây giờ là sẽ xếp và cuốn 4 tờ giấy gói màu này vào đã. Xong rồi còn một tờ nữa thì một lát nữa sau khi đã xong 4 tờ này thì mình sẽ cắt để gói tiếp nha. Mình cứ vừa bó và mình điều chỉnh cho cái phần giấy đã bó nó được ưng ý. Để ý một chút là cái phần ngay chỗ tay cầm trở lên ý, sau khi mà mình rúm phần giấy vào thì mình sẽ lựa một tay vào bên trong và mình đẩy cho cái phần giấy ở sát ngay phần tay cầm ấy nó phồng lên một chút. Mọi người đừng để nó chéo thẳng xuống, để nó có độ phồng lên một chút thì nhìn bó hoa của mình nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Lớp giấy mách ở bên trong thì mình sẽ để thấp hơn một chút so với phần giấy màu này. Mọi người có thể để cho hai phần giấy này cao bằng nhau, hoặc là cái cao cái thấp giống như mình, hoặc là mọi người có thể điều chỉnh cho độ cao của giấy so với phần hoa sao ở phía bên trong ấy, nó cao hơn hoặc thấp hơn, tùy ý nha. Ở đây thì mình cảm thấy là cái phần giấy gói nó cứ cao hơn phần hoa một chút như này. Mình nhìn thì mình cảm thấy vừa mắt rồi. Nhưng mà nếu như mà mọi người cảm thấy nhìn như này mọi người chưa thấy xinh thì mình cứ điều chỉnh để cho nó xinh nha. Bây giờ mà có nguyên liệu trong tay thì mình đảm bảo là mọi người cũng sẽ gói được hoa luôn. Kể cả những bạn mà mọi người chưa gói hoa bao giờ. Nhiều bạn bảo với mình là mọi người chưa gói hoa bao giờ, thế nên mọi người không tự tin, mọi người vẫn hơi ngại làm một chút. Thì bây giờ mọi người cứ yên tâm là có nguyên liệu ở trong tay, mọi người vừa làm xong mọi người, tức là vừa xem vừa làm cùng với mình luôn, thì mọi người sẽ làm được nha. Mọi người sẽ cảm thấy là cái phần gói hoa nó không bị quá khó đâu. Kể cả chưa làm bao giờ thì bây giờ mình làm nó cũng sẽ được luôn ý. Cứ mỗi một tờ giấy gói vào thì mình sẽ quấn 2 đến 3 vòng băng dính để cố định. Mọi người nhớ là mình vừa quấn mình sẽ kéo căng cái phần băng dính ra, mình quấn chặt vào thì cái phần giấy gói này sẽ được cố định rất là chắc. Và có một lưu ý nữa, đó là khi mà mỗi lớp giấy mình gói, mình cố gắng để cái phần mà quấn băng dính ấy nó đừng thấp dần xuống. Tức là cái tờ giấy gói đầu tiên mình quấn băng dính ở vị trí nào thì những cái tờ phía sau mình cũng cố gắng để cái phần băng dính ấy nó không bị thấp dần xuống. Chứ nó cứ thấp dần xuống như thế thì đến cuối cùng cái phần tay cầm của mình nó cứ thấp dần xuống mà nó còn rất là ít, nhìn bó hoa nó sẽ không được cân đối. Để ý một xíu thôi là kiểu gì mọi người cũng sẽ có bó hoa thật là xinh. Tờ giấy gói cuối cùng chính là tờ thứ 5 cho bó hoa này nha. Mình sẽ cắt cái phần giấy này ra làm 4 phần bằng nhau. Đây là một khổ giấy vuông nha. Cắt ra làm 4 phần thì nó vẫn sẽ là 4 tờ giấy vuông, nhỏ nhỏ hơn. Nhưng mà cái phần giấy này mình sẽ gói cho phía bên dưới, tức là từ phần tay cầm xuống dưới nha. Thế nên nó rất là phù hợp luôn. Và cả 4 tờ giấy gói này thì mình cũng sẽ đều gấp theo một kiểu giống nhau thôi. Gấp chéo hai bên vào một chút là mình sẽ được một phần giấy hơi dài. Cứ như thế này mình gói vào phần tay cầm. Mọi người có thể để cho cái phần giấy gấp vào ấy quay vào trong hoặc là quay ngược ra ngoài đều được. Và mình sẽ điều chỉnh cái độ dài của cái phần giấy gói này xuống bên dưới. Tức là nếu như mình muốn cái phần từ tay cầm xuống dưới, cái phần giấy nó nhiều thì mình kéo dịch xuống dưới một chút. Còn nếu như mà mình muốn từ cái phần tay cầm xuống dưới nó vừa phải thôi thì mình đẩy nó lên bên trên nha. Như
vậy là một bó hoa 520 sao cũng khá là to, ôm đẫy một vòng tay luôn. Và mình chỉ cần dùng 2 tờ giấy mếch trắng và 5 tờ giấy gói màu là đã đủ để gói kín hết rồi. Mình gói bó hoa tròn như thế này hoặc là gói theo kiểu khác thì mình vẫn thường hay dùng 5 tờ cho một bó hoa với kích thước tương đương như thế này. Mọi người có thể tham khảo thêm các kiểu gói khác để xem là kiểu nào mà mình cảm thấy ưng ý. Cứ mỗi một lượt giấy xếp vào là mình sẽ dùng tay để điều chỉnh cho cái phần giấy đấy nó phồng được ưng ý. Sau đó thì mình cố định băng dính, và cố định thì mình chỉ cần 2 hoặc 3 vòng. Đến cái lúc mà quấn xong hết rồi thì mình có thể quấn nhiều lớp băng dính hơn, là thêm 3 hoặc 4 vòng để cố định thật chắc lại. Rồi là cắt phần băng dính thừa đi là mình đã xong phần gói hoa rồi. Đến bước tiếp theo là mình thêm nơ, thêm truy băng các thứ vào là mình đã hoàn thành bó hoa. Xem đến đây thì mọi người đã công nhận là phần gói hoa không hề khó chưa? Thế nên là cứ mạnh dạn để làm đi. Nhiều khi là mình nhìn, mình chưa tự tin, nhưng mà khi mà có nguyên liệu trong tay để mình thử làm cùng ấy, là mình sẽ thấy là công nhận là nó dễ thật. Thì mọi người cứ mạnh dạn để làm đi nha. Sẽ không hối hận vì đã thử đâu, chỉ có tiếc là vì mình không thử sớm hơn thôi. Tiếp theo là thắt một chiếc nơ xòe to. Nếu như bó hoa nhỏ thì mọi người có thể thắt nơ to hay nhỏ đều được. Nhưng mà với một bó hoa to thì mọi người không nên để cái nơ nhỏ nha. Để cái nơ xòe một chút, to một chút để nó cân xứng với bó hoa. Thắt nơ kiểu này cũng không hề khó. Mọi người chỉ cần lưu ý là cái phần tay trái mà mình đang giữ, cái đoạn giữa của duy băng ấy, thì mình cứ cố định thật là chắc. Muốn bao nhiêu cánh nơ thì mình sẽ làm gập nhiều lớp duy băng vào. Như ở đây là mình làm 7 cánh nơ, một cái ở giữa và mỗi bên là 3 cánh nơ xòe ra. Mình để cái phần 2 đầu dây sẽ thừa ra một chút. Cái chỗ này sẽ là cái chỗ phần tay cầm nhá. Thế nên là từ cái chỗ mà dây nơ dài xuống dưới là từ phần tay cầm xuống dưới thì mình sẽ để dài bằng cái phần dưới của bó hoa. Mình thấy là phần dây dài của nơ này không cần phải dài quá đâu, dài vừa tầm bằng phần giấy gói là xinh rồi nha. Đến đây thì duy băng thừa là mình sẽ cắt bớt đi. Thắt vào bó hoa nữa là hoàn thành rồi. Như thế này là mình để vào bó hoa, nhớ là để ở phía mặt trước của bó hoa nha. Quấn 1 đến 2 vòng dây, sau đó thì mình thắt cố định lại và cắt cái phần đầu dây để sao cho phù hợp là bó hoa của mình đã hoàn thành rồi. Phần duy băng này thì mình hay dùng màu trắng, tại vì mình thấy là cái phần nơ này màu trắng ấy, kết hợp với giấy gói màu gì cũng xinh. Hơn nữa là ở đây là mình hay kết hợp thêm màu trắng, ví dụ như là giấy mếch cũng màu trắng, cái nơ này cũng màu trắng và chữ màu đen rất là nổi nha. Xong rồi kết hợp thêm phần giấy gói thì giấy gói màu hồng, màu xanh hay màu tím với cái nơ này đều rất là hợp nha mọi người. Một chiếc nơ xinh cũng sẽ góp phần làm cho bó hoa xinh hơn. Thế nên là mọi người sau khi mà đã làm xong được bó hoa xinh rồi thì mình cố gắng thắt một chiếc nơ làm sao để cho nó phù hợp với bó hoa, nó xòe tròn, nó bồng bềnh một chút thì bó hoa của mình nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều đó. Cuối cùng là mình sẽ trăng đèn lên trên đây. Mọi người có thể trăng đèn hoặc không. Mình có thể trăng đèn ở một vòng bên ngoài của cái phần hoa, tức là cái phần ngôi sao, phần giấy ấy, trăng đèn một vòng đấy thôi cũng được. Hoặc là mình sẽ trăng lẫn vào đây. Bó hoa này thì mình sẽ trăng đèn chìm xuống dưới nha. Mọi người sẽ kéo nhẹ phần giữa các ngôi sao ra, xong rồi mình nhét cái dây đèn xuống. Phần công tắc đèn thì mình sẽ giấu ở phần ria, cũng là ở giữa chỗ ngôi sao với cả phần giấy gói ấy. Sẽ không bị lộ, không bị nhìn thấy cái phần công tắc này đâu. Thì mọi người cứ trăng đèn lên, khi nào mình cần thì mình bật lên. Nhớ là bật vào buổi tối thì nhìn nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Chúc mọi người sẽ có những bó hoa thật là xinh, thật là ưng ý nha. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới. Cảm ơn mọi người rất nhiều.